Xin chào những người đang xem video của tôi. Hôm nay là một ngày đẹp trời. Các bạn có khỏe không? Ở video này mình muốn làm một cái video hướng dẫn cách ghép cái tia lửa đạn. Như các bạn đã thấy, mình có một giao diện của ứng dụng biên tập video có tên là Sony Vegas, một ứng dụng tương đối phổ biến. Và đây mình có một cái video như thế này. Bạn có thể thấy là cái tia lửa cái video này nó là tia lửa của súng thật, cho nên và nếu như bạn muốn làm một cái tia lửa nó sáng hơn, nó nhìn nó xịn sò hơn thì phải làm như sau. Chọn cái điểm mà khi một cái khẩu súng này nó phát ra cái tia lửa. Mình đã chọn được cái phần ảnh có tia lửa ở đây rồi thì mình sẽ chụp ảnh màn hình. Ở đây có cái nút video preview này, có nghĩa là phóng to. Mình sẽ chụp lại màn hình bằng cách ấn vào nút on print screen. Ở video này thì không hướng đến đối tượng người mới hay cũ hay là pro hay là thế nào. Nó chỉ là một cái video giải trí, nói chung là vui vẻ thôi. Mình đang xem cách chụp ảnh màn hình thế nào đây. Có rất là nhiều thông số ở trong những cái ứng dụng này, nhìn thấy rất là nhiều thứ. Bây giờ mình vào cái phần mềm pen, sau đó bạn Ctrl V. Ở đây mình có một bức ảnh chụp màn hình liều desktop. Ok, khá là hay ho. Tại vì mình vừa làm vừa học ở trên mạng, cho nên là mình sẽ cắt ghép, cắt những cái đoạn thừa ra, và có thể sẽ bỏ lỡ mất một cái phần hướng dẫn nào đó mà có thể quan trọng với bạn, thì hãy comment ở bên dưới, mình sẽ trả lời các bạn. Ok, đây là giao diện của Photoshop 2020, khoe tí. Giờ mình tạo một cái không gian mới. Thực sự mình cũng khá là mới với Photoshop. Mình mình không phải là pro, nhưng mà gần đây mình có xem theo dõi một số video khác hướng dẫn của YouTuber nước ngoài. Họ hướng dẫn khá là hay, và mình cứ thế mình làm thôi. Mình làm dần dần nhiều quen. Giờ chọn cái ảnh mình lưu đây, place. Các bạn lên Google hình ảnh, bạn search chữ Muzzle Flash. Đây là một bức ảnh. Các bạn có thể điều chỉnh màu sắc này nọ, trông tia lửa cho nó ngầu ngầu nhé. Cái này không thông số cụ thể nào cả,
chỉ có mình nhìn nó vừa vừa mắt thì mình chọn theo cảm giác. Rất xin lỗi các bạn nếu như video này chưa có chỉnh chu, bởi vì mình làm ngẫu hứng thôi. Ok. Layer tool này, chúng ta sẽ thực hiện thao tác cắt. Khi mà đến những cái đoạn bị ăn vào trong như thế này thì bạn ấn delete để có thể hoàn tác lại cái thao tác vừa rồi. Tạm thời để đây. Xóa cái này đi. Đây mình xoay lại. Mình căn chỉnh. Sẽ cách cái họng súng ra một chút. Trông khá là hoạt hình. Đây để muốn nó cảm giác nó thật hơn một chút thì mình sẽ vào cái layer 1 này, mình bôi thêm. Mình sẽ dùng công cụ Healing Tool, sẽ bôi ra một chút. Giống như là khi mà ánh sáng lên, lóe lên thì nó sẽ phát sáng ra ở những cái phần này. Mình làm cho nó sáng hơn. Quick Export. Rồi desktop, bắn súng mình sẽ để final, đã là hoàn chỉnh. Sẽ quay lại cái phần mềm Sony Vegas. Mình mở cái ảnh mình vừa lưu. Final, open. Đây mình có ảnh mình kéo vào rồi, kéo cho nó nhỏ. Tìm cái đúng cái lúc mà đó cái tia lửa này sáng lên thì mình sẽ để cái bức ảnh này vào. Trời, trông hay không? Đây là lần đầu tiên mình làm Muzzle Flash. Oh shit, trông ok phết. Cái này nó là súng thật nên nó có khói sẵn, nó là bắn thật nên là mình đỡ quá trình đi tạo khói các thứ. Video chúng ta đây có tia lửa nhưng rất nhỏ. Tia lửa thêm vào thì sẽ như thế này.